Nhiều lần hỏi lòng liệu thế gian công bằng không, là một người đàn ông sao phải che những giọt nước mắt. Phàm là người trần đều sẽ mang những khổ đau, chẳng cần ngại ngùng cứ khóc cho nhẹ lòng. Cuộc đời này như con nước, mình chỉ là bèo trôi. Tiền bạc là phù du, sau cùng ai cũng phải nhắm mắt.